tục liên quan đến chiến sự ác liệt ở Ukraine, Nga vừa lên tiếng giải thích họ tấn công dồn dập bằng tên lửa vừa qua là để trả đũa tỉnh Bryansk bị tập kích. Nỗi lo về sự cố hạt nhân tại nhà máy điện Zaporizhzhia tạm thời lắng xuống khi điện ở đây đã hòa với mạng lưới chung của Ukraine. Tại quốc gia Trung Âu là Cộng hòa Séc, vị tổng thống từng là quan chức cấp cao NATO có lập trường ủng hộ Ukraine mạnh mẽ vừa nhậm chức. Trở lại các vấn đề trên chiến trường, anh nói Nga có thể mạo hiểm mở cuộc tấn công mới vào thành trì Volodya. Tướng Mỹ nói Nga đã vi phạm nguyên tắc tác chiến cơ bản khi tấn công Bakhmut. Trong khi đó, Tổng thống Ukraine Zelensky tiếp tục nêu điều kiện đàm phán với người đồng cấp Nga. Những vấn đề nổi cộm khác trên toàn cầu. Thủ tướng Anh sắp thăm Pháp để hàn gắn quan hệ. Tổng thống Mexico từ chối cho phép quân đội Mỹ vào lãnh thổ trấn áp tội phạm. Hàn Nhật quyết cải thiện quan hệ qua chuyến thăm Tokyo của ông Yoon. Indonesia công bố hình ảnh xây dựng thủ đô mới. Tất cả sẽ có trong chương trình Thời sự quốc tế ngay sau đây. Chào mừng quý vị và các bạn đang đến với chương trình Thời sự quốc tế ngày hôm nay. Và sau đây là những thông tin chi tiết. Quân đội Nga cho biết vào hôm 9 tháng 3 rằng các lực lượng của họ đã thực hiện một cuộc tấn công trả đũa quy mô lớn vào cơ sở hạ tầng của Ukraine sau khi hứng chịu một cuộc tập kích ở vùng Bryansk, giáp biên giới với Ukraine vào tuần trước. Ukraine thông tin ít nhất 6 thường dân đã thiệt mạng trong đợt tấn công tên lửa lớn đầu tiên của Nga kể từ tháng 2. Bộ Quốc phòng Nga nói rằng họ đã tấn công các công ty quốc phòng Ukraine và cơ sở hạ tầng quân sự khác bằng một loạt vũ khí như tên lửa siêu thanh Kinhan. Các tên lửa đã phá hủy mục tiêu, bao gồm căn cứ máy bay không người lái và điểm sản xuất đạn dược, đồng thời làm gián đoạn việc vận chuyển vũ khí từ nước ngoài cung cấp cho Ukraine bằng đường sắt. Tổng thống Volodymyr Zelensky thông tin cơ sở hạ tầng của các tòa dân cư ở 10 khu vực đã bị tấn công. Bộ Quốc phòng Nga nói các cuộc không kích nhằm đáp trả điều mà Moscow gọi là cuộc tấn công khủng bố ở vùng Bryansk vào tuần trước, khi các thành viên của một nhóm có tên là Quân đoàn tình nguyện tổ chức các cuộc tấn công từ Ukraine. Nga thông tin 2 thường dân đã thiệt mạng nhưng không tiết lộ cơ sở hạ tầng bị hư hại. Một năm qua, Nga đã nhiều lần tiến hành các cuộc tấn công trả đũa sau sự cố mà nước này đổ lỗi cho Ukraine, bao gồm cả vụ nổ gây hư hại nghiêm trọng vào tháng 10 năm 2022 ở cây cầu nối phần lãnh thổ Nga và bán đảo Crimea. Cơ quan điều hành lưới điện quốc gia Ukraine ngày 9 tháng 3 cho biết nhà máy điện hạt nhân Zaporizhzhia đã được kết nối lại với lưới điện quốc gia nhằm giảm bớt lo ngại về thảm họa sau khi điện cung cấp cho nhà máy bị mất trong lúc diễn ra các cuộc không kích của Nga. Các nhà máy phát điện diesel dự phòng, biện pháp cuối cùng để ngăn chặn sự tan chảy do nhiên liệu lò phản ứng quá nóng, đã hoạt động sau khi nhà máy bị mất điện vào đầu ngày 9 tháng 3. Ukraine đổ lỗi cho Nga về việc mất điện ở nhà máy. Các quan chức khu vực Zaporizhzhia do Nga kiểm soát gọi đây là hành động khiêu khích của Kiev. Vụ việc làm dấy lên lo ngại về một vụ tai nạn ở các nhà máy điện nguyên tử lớn nhất châu Âu gần 4 thập kỷ sau thảm họa hạt nhân Chernobyl. Nhưng nhà điều hành lưới điện quốc gia Ukrenergo thông báo việc sửa chữa đã được tiến hành nhanh chóng. Thông báo có đoạn, các chuyên gia của Ukrenergo đang khôi phục nguồn cung cấp điện cho nhà máy điện hạt nhân Zaporizhzhia sau khi bị gián đoạn bởi các cuộc tấn công tên lửa. Nhà máy đang chuyển từ máy phát điện diesel sang hệ thống năng lượng thống nhất của Ukraine. Các quan chức Ukraine đã báo cáo lực lượng Nga đã gây tổn hại đến an ninh bằng cách pháo kích vào các địa điểm gần nhà máy. Nga phủ nhận pháo kích và cáo buộc Ukraine đứng sau những hành vi gây hấn này. Ông Oleg Korykov, quyền chủ tịch cơ quan giám sát an toàn hạt nhân mà nước Ukraine, nói trong một cuộc họp báo hôm 9 tháng 3, những rủi ro tại nhà máy điện hạt nhân Zaporizhzhia đang tăng đáng kể. Chúng tôi đang phản ứng nhanh chóng để giảm thiểu rủi ro. Cơ quan năng lượng nguyên tử quốc tế, tổ chức giám sát hạt nhân của Liên Hợp Quốc cũng bày tỏ sự lo ngại sau khi xác nhận các máy phát điện dự phòng đã hoạt động, kêu gọi thiết lập một khu vực bảo vệ quanh nhà máy. Người đứng đầu IAEA, ông Rafael Grossi nói, mỗi lần chúng ta tung ra một viên xúc xắc đầy may rủi. Nếu chúng ta cho phép điều này tiếp diễn hết lần này đến lần khác, thì một ngày nào đó, vận may của chúng ta sẽ hết. Các giám sát viên của IAEA hiện đang có mặt tại hiện trường. Ông Grossi đã thúc giục hai bên thiết lập một vùng an toàn phi quân sự xung quanh nhà máy. Ông Petr Pavel, cựu chỉ huy quân đội Cộng hòa Séc và cựu quan chức hàng đầu của NATO, đã bắt đầu nhiệm kỳ 5 năm với tư cách là Tổng thống Cộng hòa Séc vào hôm 9 tháng 3. Với cam kết tiếp tục giúp đỡ Ukraine,
và hỗ trợ vực dậy nền kinh tế khó khăn trong nước. Ông Pavel đã đánh bại cựu thủ tướng theo chủ nghĩa dân túy Andrei Babis trong cuộc bầu cử vào tháng 1 năm 2023 nhờ cam kết củng cố vị thế quốc gia trong Liên minh châu Âu và NATO. Một sự thay đổi đáng kể từ Tổng thống tiền nhiệm Miloš Zeman, người cố gắng thúc đẩy quan hệ với Nga và Trung Quốc. Ông Pavel, một người theo chủ nghĩa tự do, vận động tranh cử với tư cách độc lập, đã truyền tải thông điệp đoàn kết ngay khi nhậm chức. Được biết, Tổng thống Cộng hòa Séc không có nhiều quyền lực, nhưng có quyền phê chuẩn thủ tướng và chọn người đứng đầu ngân hàng trung ương, có tiếng nói trong chính sách đối ngoại, là người có thể thúc đẩy chính phủ thực hiện chính sách. Là một quân nhân chuyên nghiệp, ông Pavel gia nhập quân đội vào thời Cộng hòa Séc, vẫn là một phần của khối xã hội chủ nghĩa Đông Âu, được tặng thưởng một cây thánh giá quân sự của Pháp vì lòng dũng cảm trong quá trình gìn giữ hòa bình ở Nam Tư cũ những năm 1990. Sau đó thăng tiến lên lãnh đạo Bộ Tổng tham mưu quân Séc và trở thành Chủ tịch Ủy ban quân sự của NATO trong 3 năm trước khi nghỉ hưu vào năm 2018. Ông Pavel, 61 tuổi, hoàn toàn ủng hộ viện trợ cho Ukraine để bảo vệ nước này chống lại Nga. Ông nhắc lại điều đó trong bài phát biểu nhậm chức tại hội trường Vladislav, được xây dựng vào thế kỷ 15 của lâu đài Praha. Ông nhận định Ukraine là một ví dụ cho thấy các nước nhỏ có thể thành công, đặc biệt nếu hợp tác với các nước khác. Ông nói tiếp, một tiếng nói thống nhất của Trung Âu là rất quan trọng nếu chúng ta muốn giúp Ukraine giành chiến thắng. Không chỉ kinh nghiệm lịch sử của chúng ta mới là lý do để chúng ta tiếp tục hỗ trợ khi viện trợ Ukraine, chúng ta đang giúp đỡ chính mình. Sau khi tuyên thệ nhậm chức, ông Pavel đã chào đón hàng nghìn người ủng hộ tại quảng trường lâu đài Praha, một số người vẫy cờ Séc và Liên minh châu Âu, trong khi dàn xướng hát quốc ca, cùng với phiên bản Séc của bài The Time Tea Ochagin. Ông Pavel cũng cho biết sẽ ủng hộ các chính sách nhằm kiềm chế lạm phát đã lên mức 17,5 trong tháng 1 năm 2022. Một trong những nhiệm vụ đầu tiên của ông Pavel là quyết định có phủ quyết dự luật hạn chế tăng lương nghỉ hưu từ tháng 6 năm 2023 hay không. Dự luật đã được Quốc hội thông qua và bị phe đối lập do cựu Thủ tướng Babis lãnh đạo nhận xét là vi phạm hiến pháp. Tình báo Bộ Quốc phòng Anh cho rằng dù Nga đang chiến đấu ác liệt và gian khổ ở Bakhmut, nhưng có thể họ sẽ vẫn mạo hiểm mở một cuộc tấn công mới vào thành phố Vuhledar thuộc Donetsk. Viết trên Twitter ngày 8 tháng 3, bài báo Anh nhận xét, quân đội Nga có lẽ xem Vuhledar là chìa khóa để xuyên thủng các phòng tuyến của Ukraine ở vùng Donbass. Theo Newsweek, Vuhledar đã chứng kiến giao tranh kinh hoàng vào tháng 1 và tháng 2 khi quân Nga tiến công ồ ạt, cố gắng bao vây thành phố. Moscow có lẽ đã muốn thay đổi cục diện bằng cách kiểm soát Vuhledar. Thế nhưng, Ukraine đã chống trả quyết liệt và hiệu quả. Chỉ huy quân đội của Kiev nói rằng Nga buộc phải rút lui sau các đợt tấn công thất bại, bỏ lại hàng chục xe thiết giáp. Tình báo Anh cho rằng những người đã lên kế hoạch quân sự của Nga đang rơi vào thế khó. Họ đau đầu lựa chọn giữa mở cuộc tấn công mới vào Vuhledar hay là dồn sức đánh lên phía Bắc ở khu vực gần Bakhmut và Kremina. Theo tạp chí Forbes của Mỹ, trên đường tới chiến địa Vuhledar ở miền đông Ukraine, đoàn xe tăng Nga luôn phải đi qua một cạm bẫy tử thần. Rất nhiều xe tăng đã bị phá hủy tại đây. Quân đội Ukraine đã gài min dày đặc ở một giao lộ thuộc ngoại ô thị trấn Mykytske, vùng Donbass. Tờ Forbes cho biết lực lượng Ukraine mai phục xung quanh bãi min, kiên nhẫn chờ đợi xe đoàn tăng đối phương tới nơi. Lúc đó, Ukraine sẽ phóng tên lửa diệt tăng có dẫn đường. Mặc dù có hàng chục xác xe tăng và xe chiến đấu bộ binh của Nga nằm tại khu vực, nhưng phía Moscow rõ ràng vẫn cố gắng vượt lên. Video do Ukraine công bố vào cuối tháng 2 cho thấy một chiếc xe chiến đấu bộ binh BMP-2 của Nga đã bị tấn công sau khi rơi vào bãi min và loay hoay không thể ra. Phương tiện lại bị giáng đòn bởi tên lửa diệt tăng. Truyền thông phương Tây cho biết, trong cuộc chiến mùa xuân, Nga đang nhắm mục tiêu vào thành phố khai thác muối Vuhledar của Ukraine. Các trận đánh bùng lên ở gần thành phố. Tuy nhiên, phía Nga không tiến lên mạnh ở hướng này so với ở Bakhmut. Ukraine đã gài min rất khéo léo, khiến xe tăng của Nga khó lòng né tránh. Ngoài ra, phía Kiev còn tấn công bằng tên lửa diệt tăng hay thậm chí là pháo HIMARS. Hệ thống này chủ yếu được dùng để tiêu diệt các mục tiêu, cố định căn cứ của địch, nhưng cũng linh hoạt sử dụng để xóa sổ xe tăng Nga bị vướng vào bãi min. Ngoài các loại min thời Liên Xô, Ukraine cũng sử dụng min diệt tăng do Mỹ cung cấp. Quân đội Ukraine đến cuối tháng 2 tuyên bố Nga đã mất ít nhất 130 xe tăng và xe bọc thép trong 3 tuần cố gắng tấn công vào Vuhledar. Con số này chưa thể kiểm chứng, Bộ Quốc phòng Nga không đưa ra bình luận. Hãng thông tấn TASS cho biết, Vuhledar là nơi chứng kiến giao tranh vô cùng dữ dội từ đầu năm 2023, thành phố ở phía tây nam vùng Donetsk. Nếu kiểm soát được đô thị này, quân Nga có thể tập kích Ukraine ở nhiều hướng,
đồng thời cắt đường dây hậu cần của đối phương đi tới khu vực Marinka. TASS cho biết, các lực lượng Nga khẳng định đã có bước tiến đáng kể ở miền Nam và miền Đông Vuhledar. Hiện báo cáo về cục diện giao tranh chưa thể xác thực. Tướng về hưu Mark Herling, cựu chỉ huy lực lượng Mỹ ở châu Âu, ngày 7 tháng 3 cho rằng các lực lượng Nga tấn công vào Bakhmut không hề có sự phối hợp nhịp nhàng với nhau, điều đó vi phạm nguyên tắc then chốt trong tác chiến. Tướng Mỹ chỉ ra, ông trùm công ty quân sự tư nhân Wagner Group đã nhiều lần chỉ trích quân đội Nga không cung cấp đủ đạn dược và vũ khí cho lực lượng lính đánh thuê. Ông chủ Wagner ngày 7 tháng 3 nói rằng các chiến binh Wagner đang làm mọi thứ để kiểm soát Bakhmut nhưng vẫn chưa được cung cấp đạn dược, thiết bị quân sự, vũ khí và phương tiện. Ông nói thêm, nhân tiện chúng tôi cũng thông tin rằng sau gần 1 tháng, họ đã cung cấp sảnh đặc cho chúng tôi. Ngoài ra, ông chỉ trích Bộ Quốc phòng Nga Sergei Shoigu chưa từng ra thị sát tiền phương. Tướng Mỹ Herling viết trên Twitter rằng trong xung đột Ukraine, lực lượng Nga đã vi phạm nguyên tắc trong 9 nguyên tắc tác chiến. Đáng chú ý nhất, theo ông Herling, trong nhiều tháng tấn công và vây hãm Bakhmut, sự thiếu phối hợp giữa ông chủ công ty Wagner là Prigozhin cùng Bộ trưởng Quốc phòng Nga Sergei Shoigu và Tổng tham mưu trưởng quân đội Valery Kulashimov cho thấy Nga đã vi phạm nguyên tắc cơ bản đầu tiên, đó là thiếu sự thống nhất và phối hợp trong bộ máy chỉ huy. Ông Herling cho rằng, theo học thuyết của nhà lý luận chiến tranh Kavon Kulashevich, sự đoàn kết trong chỉ huy chính là sự nhất quán về nỗ lực và mục đích của mọi thành tố. Chính phủ, người dân, tướng lĩnh và các đơn vị của họ, mỗi cá nhân trong đó phải hiểu được họ đang cố gắng đạt được mục tiêu nào và cách thức ra sao để hoàn thành nó. Theo tướng Mỹ, các binh sĩ sẽ chịu tổn thất lớn nếu như chiến đấu mà không rõ mục tiêu của mình. Ngược lại, Ukraine có thể vui mừng vì sự thiếu nhất quán của hàng ngũ lực lượng Nga đã gây rối loạn đội hình và tạo ra vô số cơ hội cho phản công. Hiện Nga chưa lên tiếng về các bình luận của tướng Mỹ về hưu Mark Herling. Cục diện giao tranh ở Bakhmut vẫn cực kỳ khốc liệt. Ông trùm Wagner cho biết có khoảng 12.000 đến 20.000 binh sĩ Ukraine vẫn còn cố thủ ở thành phố. Mặc dù các nhà phân tích phương Tây nghi ngờ giá trị chiến lược của thành phố Bakhmut, nhưng Bộ trưởng Quốc phòng Nga Shoigu nhấn mạnh việc kiểm soát Bakhmut sẽ giúp phá vỡ đường dây hậu cần của đối phương, phục vụ cho nỗ lực tấn công sâu hơn của Moscow. Trong khi đó, Phó Thủ tướng Ukraine Irina Vereshchuk cho biết còn 4.000 người dân ở lại Bakhmut, bao gồm 38 trẻ em. Tổng thống Ukraine Zelensky nói sẽ không đối thoại với Tổng thống Nga Putin nếu như Moscow không rút quân về nước. Trong cuộc phỏng vấn trên đài CNN hôm 9 tháng 3, Tổng thống Zelensky cho biết chúng tôi không nhìn thấy bất kỳ hoàn cảnh thích hợp nào để đối thoại với Tổng thống Liên bang Nga vì ông ấy không giữ lời hứa của mình. Chúng tôi không tin ông ấy. Nga nên rời khỏi lãnh thổ của chúng tôi và sau đó chúng tôi sẵn sàng tiến hành biện pháp ngoại giao và chúng tôi có thể tìm kiếm một hình thức đối ngoại cùng với các đối tác, nhưng chỉ diễn ra sau khi Nga rút quân. Ngoài ra, ông Zelensky cũng chia sẻ với đài CNN về đời sống cá nhân của mình trong bối cảnh cuộc xung đột ác liệt bước qua năm thứ 2. Ông nói tiếp, con gái tôi đi học đại học và con trai tôi đến trường ở Ukraine. Cả hai đều ở Ukraine. Chúng cũng giống như những đứa trẻ Ukraine khác. Chúng tôi sống chung với còi báo động. Chúng tôi muốn chiến thắng. Chúng tôi không muốn trở nên quen thuộc với cuộc chiến, nhưng đã quen với những thách thức. Ai nấy đều mong mỏi một điều, kết thúc cuộc chiến này. Điện Kremlin trước đó cho biết, bất kỳ cuộc đàm phán nào với Kyiv cũng phải dựa trên thực tế mới. Đó là Nga sáp nhập 4 tỉnh miền đông Ukraine vào cuối tháng 9 năm ngoái. Moscow cũng nói chưa nhận được đề xuất đàm phán thiện chí nào từ Kyiv hay Washington. Ngoài ra, cả Ukraine và Nga đều khẳng định không thỏa hiệp về Crimea, bán đảo mà Điện Kremlin sáp nhập năm 2014. Vấn đề nan giải này càng khiến hai bên khó ngồi vào bàn đối thoại. Thủ tướng Anh Rishi Sunak sẽ đến thăm Pháp vào cuối tuần này, với hy vọng tăng cường hợp tác giữa hai nước về vấn đề di cư và Ukraine, đồng thời nối lại quan hệ sau thời gian dài tranh cãi về Brexit. Tại các cuộc đàm phán ở Paris, Thủ tướng Sunak, người lãnh đạo chính phủ từ tháng 10 năm 2022, hy vọng sử dụng thiện chí để chấm dứt nhiều năm căng thẳng với Pháp trong hàng loạt vấn đề, từ di cư đến đánh bắt cá. Mối quan hệ song phương, vốn rạn nứt từ khi Anh bỏ phiếu rời Liên minh châu Âu vào năm 2016, đã được củng cố nhờ sự ủng hộ của các nước đối với Ukraine. Cuộc gặp được coi là cơ hội để làm sâu sắc thêm mối quan hệ. Theo một cố vấn của Tổng thống Pháp, ưu tiên của hội nghị thượng đỉnh lần này là kết nối lại mối quan hệ vốn rất quan trọng tại lục địa châu Âu. Cuộc họp diễn ra khi mối quan hệ giữa Anh và EU được cải thiện nhờ khuôn khổ Windsor, một thỏa thuận mới giữa Anh với EU nhằm khắc phục các vấn đề liên quan tới Bắc Ireland. Cuối tháng này, vua Charles cũng sẽ tới Pháp,
chuyến thăm cấp nhà nước đầu tiên trên cương vị quốc vương. Thủ tướng Sunak và Tổng thống Macron đã thiết lập mối quan hệ cá nhân tại hội nghị thượng đỉnh COP27 ở Ai Cập vào tháng 11 năm 2022, trong cuộc gặp trực tiếp đầu tiên của họ, 2 tuần sau khi ông Sunak trở thành thủ tướng. Mối quan hệ nồng ấm của họ được dán nhãn Le Broman trên các tờ báo của Anh. Thủ tướng Sunak đã tìm cách thiết lập lại quan hệ với Pháp sau khi trở nên xấu đi dưới thời người tiền nhiệm Boris Johnson và Liz Truss. Thủ tướng Sunak đồng thời tìm cách hợp tác với Paris để giải quyết số lượng lớn người di cư đến miền Nam nước Anh trên những chiếc thuyền nhỏ từ lãnh hải Pháp. Vào tháng 11 năm 2022, Anh và Pháp đã ký một thỏa thuận trị giá 72 triệu euro để tăng cường nỗ lực ngăn chặn những người di cư bất hợp pháp qua eo biển Manche. Vấn đề này dự kiến cũng sẽ là tâm điểm trong chương trình nghị sự sắp tới. Một nguồn tin tại văn phòng Thủ tướng Anh cho biết, điều quan trọng là London có thể hợp tác với Paris về vấn đề di cư toàn cầu để tăng cường tuần tra và trấn áp các băng nhóm vận chuyển người trái phép. Chính phủ Anh hôm 7 tháng 3 đã đưa ra chi tiết về một dự luật mới cấm nhập cảnh những người xin tị nạn trên những chiếc thuyền nhỏ qua eo biển Manche. Đề xuất bị một số tổ chức từ thiện cho rằng có thể không thực tế và hình sự hóa những nỗ lực của hàng nghìn người tị nạn chân chính. Tổng thống Mexico, ông Andrés Manuel López Obrador mới đây đã bác bỏ lời kêu gọi của một số nhà lập pháp Hoa Kỳ muốn đưa quân vào Mexico để chống lại các băng đảng tội phạm. Ông mô tả đề xuất này vi phạm chủ quyền của Mexico. Ông nói, chúng tôi sẽ không cho phép bất kỳ chính phủ nước ngoài nào can thiệp vào lãnh thổ, càng không cho phép lực lượng vũ trang của các chính phủ nước ngoài can thiệp. Thời gian qua, vụ bắt cóc 4 người Mỹ, 2 trong số họ đã thiệt mạng ở một bang biên giới phía Bắc Mexico, đã làm gia tăng những lời kêu gọi từ các nhà lập pháp Đảng Cộng hòa ở Washington muốn có một đường lối cứng rắn hơn với tội phạm có tổ chức. Nghị sĩ Đảng Cộng hòa đại diện bang Texas, ông Jan Crenshaw đã viết một thông điệp bằng tiếng Tây Ban Nha trên Twitter hỏi Tổng thống López Obrador tại sao ông phản đối đề xuất đưa ra vào tháng 1 năm 2023 cho phép lực lượng quân sự Mỹ trấn áp các băng đảng buôn bán chất cấm ở Mexico. Thượng nghị sĩ Đảng Cộng hòa Lindsey Graham cũng cho biết trong một cuộc phỏng vấn với Fox News rằng đã đến lúc thông báo cho Mexico và phân loại một số băng đảng của Mexico là nhóm khủng bố nước ngoài. Được biết, các vụ bắt cóc chết người và phản ứng dữ dội trong nước có thể làm phức tạp thêm nỗ lực thúc đẩy sự hợp tác chặt chẽ hơn giữa Hoa Kỳ và Mexico về nhập cư và ngăn chặn buôn bán chất cấm, đặc biệt là fentanyl. Tổng thống Hàn Quốc Yoon Suk Yeol dự kiến sẽ đến thăm Nhật Bản vào thứ Năm tuần tới để hội đàm với Thủ tướng Fumio Kishida. Đây là những nỗ lực mạnh mẽ của Seoul nhằm giải quyết các tranh chấp với Tokyo, cũng như là những dấu hiệu tan băng trong quan hệ hai nước. Chuyến thăm 2 ngày của ông Yoon tới Nhật Bản cùng vợ Kim Keong-hee diễn ra sau khi Hàn Quốc công bố kế hoạch giải quyết vấn đề bồi thường lao động thời chiến với Tokyo. Chánh văn phòng nội các Nhật Bản Hirokazu Matsuno cho biết trong một cuộc họp báo hôm 9 tháng 3 rằng Hàn Quốc là đối tác quan trọng của Nhật Bản, hai nước nên cùng hợp tác để đối phó với những thách thức khác nhau trong khu vực và trên thế giới. Chuyến đi của ông Yoon đến Nhật Bản có thể cải thiện hơn nữa quan hệ song phương. Cuối ngày 9 tháng 3, Thủ tướng Kishida nói với các phóng viên rằng Nhật Bản đánh giá cao thông báo của Hàn Quốc về giải pháp đối với vấn đề lao động thời chiến. Ông coi chuyến thăm của Tổng thống Yoon là cơ hội để thúc đẩy quan hệ. Tại Seoul, văn phòng Tổng thống Hàn Quốc cho biết chuyến đi của ông Yoon sẽ đánh dấu việc nối lại thăm viếng lẫn nhau giữa lãnh đạo của hai quốc gia, gọi chuyến đi này là một cột mốc quan trọng hướng tới cải thiện quan hệ. Hy vọng hai quốc gia sẽ mở rộng hợp tác kinh tế và an ninh, đồng thời thúc đẩy giao lưu nhân dân, nhằm vượt qua lịch sử không tốt đẹp trong quá khứ. Theo kế hoạch, một quỹ do chính phủ Hàn Quốc hậu thuẫn sẽ trả tiền bồi thường cho các lao động bị cưỡng ép hiện còn sống. Thủ tướng Kishida ca ngợi quyết định của Hàn Quốc, nói rằng nó sẽ giúp khôi phục mối quan hệ lành mạnh giữa Tokyo và Seoul. Mối quan hệ song phương đã giảm xuống mức thấp nhất trong nhiều thập kỷ, sau khi tòa án hàng đầu của Hàn Quốc vào năm 2018 ra lệnh cho hai công ty Nhật Bản, Mitsubishi Heavy Industries và Nippon Steel phải bồi thường cho các nạn nhân lao động cưỡng ép. Tuy nhiên, Tổng thống Yoon đã cố gắng cải thiện quan hệ với Nhật Bản từ khi nhậm chức vào năm ngoái, đồng thời tăng cường hợp tác quân sự với Hoa Kỳ trong bối cảnh các mối đe dọa an ninh ngày càng tăng từ Triều Tiên. Trong khi đó, Nhật Bản đang xem xét mời ông Yoon tới tham dự hội nghị thượng đỉnh G7, dự kiến được tổ chức vào tháng 5 tới tại thành phố Hiroshima. Một tấm hình được chụp trong khu rừng nhiệt đới ở Đông Borneo, nơi đang xây dựng và lắp đặt cơ sở hạ tầng, đã được chính phủ Indonesia công bố. Đây là khu vực nước này chọn xây dựng thủ đô mới. Các quan chức hứa hẹn về một thành phố xanh bền vững, đặt môi trường vào trung tâm của sự phát triển, hướng tới mục tiêu trung hòa khí carbon vào năm 2045. Dự án vấp phải sự chỉ trích từ các nhà môi trường và cộng đồng bản địa,
Những người cho rằng dự án làm suy thoái môi trường, khiến diện tích rừng thu hẹp lại, môi trường sống của các loài động vật có nguy cơ tuyệt chủng, như đới ươi ngày càng khó khăn hơn. Indonesia bắt đầu xây dựng thủ đô mới vào giữa năm 2022, sau khi Tổng thống Joko Widodo tuyên bố, Jakarta, thủ đô hiện tại bị tắc nghẽn, ô nhiễm, dễ xảy ra động đất và đang nhanh chóng chìm xuống biển. Kế hoạch cho thủ đô mới, dự tính lớn gấp đôi thành phố New York, là rất hoành tráng. Các quan chức khuyến khích tạo ra một thành phố xanh, tập trung vào rừng, công viên và sản xuất lương thực sử dụng các nguồn năng lượng tái tạo. Ông Bambang Susantono, lãnh đạo dự án xây dựng thủ đô Nusantara, khi nói về thiết kế của thành phố và khả năng giải quyết những thách thức trong tương lai, đã cho biết: chúng ta phải nghĩ xa hơn những gì đang xảy ra ngày nay và cố gắng giải quyết các vấn đề chắc chắn sẽ xảy ra với nhiều đô thị trong tương lai. Bản vẽ được chính phủ chia sẻ cho thấy, thành phố được bao quanh bởi rừng, người đi bộ trên vỉa hè dập bóng cây và các tòa nhà có mái phủ bằng cây cối, xung quanh là những con đường đi bộ, ao hồ trong xanh và vườn cây tươi tốt. Kiến trúc các tòa nhà lấy cảm hứng từ sự hiện đại kết hợp với kiến trúc truyền thống của Indonesia. Dinh tổng thống có hình chim Garuda, một loài chim thần thoại và là biểu tượng quốc gia của Indonesia. Các tòa nhà khác mang phong cách kiến trúc của người bản địa. Ông Basuki Hadimulyono, Bộ trưởng phụ trách công trình công cộng và nhà ở của Indonesia, cho biết vào tháng 2 rằng cơ sở hạ tầng của thành phố đã hoàn thành 14%. Việc xây dựng các tòa nhà quan trọng, chẳng hạn như dinh tổng thống, dự kiến sẽ hoàn thành vào tháng 8 năm 2024. Chương trình Thời sự quốc tế hôm nay đến đây là khép lại. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong những chương trình sau.